啦啦啦啦啦。嗨，你轻 Nhẹ tay thôi, 别给我拿 đừng làm hỏng đồ của ta. 那个房 Căn phòng đó toàn là rác, không cần dọn gì cả. Mấy người cứ dọn mấy thứ, ta đã đóng gói là được rồi. Tiểu Lộ đến rồi. Nói cho người biết nhé, ta sắp chuyển đến Nam Thành ở rồi. Con trai ta giờ rất thành đạt, mua cho ta một căn nhà to. Đúng rồi, cái đó ta sẽ thường xuyên quay lại thăm mọi người, sẽ không quên mọi người đâu. Chúc mừng chuyển nhà nhé. Dọn dẹp thế nào rồi? Nói đến chuyện này, dọn dẹp mấy hôm rồi, thêm mấy ngày nữa, về cơ bản là xong hết. Đúng vậy, Trúc Mẫu có chút ngượng ngùng. Căn nhà này đã bán rồi. Chủ nhà nói yêu cầu bà hôm nay phải dọn đi. Cái gì? Ta còn 1 tuần mới hết hạn. Hơn nữa, các người bây giờ lại đuổi người. Còn tiền đặt cọc của ta vẫn còn trong tay các người. Xin lỗi Trúc Mẫu, đây là tiền đặt cọc của chúng ta, cùng với tiền bồi thường. Thực sự xin lỗi, ta cũng không còn cách nào khác. Bà thông cảm cho. Các người xem, làm gì mà đột ngột vậy? Cái bà gầy gò kia nói bà đấy. Nhanh lên, đồ sao chổi. Ai cho ngươi vào cái nhà này? Đã nói rồi, cái đứa phá gia chi tử đó cứu không được, cứ nhất định phải tiêu tiền đó. Bây giờ thì hay rồi, tiền mất tật mang. Ngươi mau ly hôn với con trai ta, đừng để đến lúc con trai ta cũng bị người khác mất mạng. Ngươi về đúng lúc lắm. Đồ linh tinh trong phòng ngươi rác rưởi, dọn hết ra cho ta. Bây giờ căn nhà này đã bán rồi. Con trai ta sẽ đưa ta đến Nam Thành ở đó. Ngươi đừng có tìm đến đấy. Nhìn cái bộ dạng chó mất chủ của ngươi kia, giống con cẩu thật. Tiểu Lộ, sao vẫn chưa dọn xong? Là tiền ta đưa không đủ sao? Lâm tổng này, đừng có đứng ngay ra đó nữa. Lâm tổng nói rồi, căn nhà này phải dọn sạch. Không ai nghe thấy sao? Đồ sao chổi nhà ngươi, đây là bám víu đại gia nào rồi? Làm cái gì đấy? Giống xã hội đen vậy. Được, ngươi cứ đợi đấy, ta sẽ gọi ngay con trai ta về. Để ta cho các người xem con trai ta bây giờ có bao nhiêu bản lĩnh. Sao vậy mẹ? Ký với cô ta đi. Ký với cái đứa sao chổi này đi. Ký tên đi. Bây giờ ngươi đã lên con thuyền lớn của nhà họ Lâm rồi. Sau này loại nào mà chẳng tìm được. Vả lại, có mẹ ở đây rồi. Mẹ sau này sẽ tìm cho ngươi một người có thể sinh con trai. Ký đi. Không cần hỏi ngươi, chủ tử có ý kiến rồi. Sao làm cẩu rồi? Ngay cả rùa cũng không biết rùa nữa. Ngươi nói ai là cẩu? Ngươi mới là cẩu. Cả nhà ngươi đều là cẩu. Thôi được rồi, ta ký. Bám vào Lâm gia, con thuyền lớn này. Sao lại quên mất? Ta cũng họ Lâm. Thuyền của Lâm gia sắp đổi thuyền trưởng rồi. Ta hy vọng các ngươi thật sự biết bơi chó. Đi thôi. Tiểu thư, như vậy có phải là hơi vội vàng không? Không sao. Trúc Văn Húc biết ta là ai. Đây là một cuộc chiến toàn diện. Tiểu thư, tang lễ của lão gia sẽ diễn ra vào ngày kia. Lâm Vũ đã phát cáo phó, mời tất cả các đối tác làm ăn đều đến tham dự tang lễ của lão gia. Ngươi có kế hoạch gì không? Hiện tại chỉ có ngươi lộ diện, thông báo cho hai nhà kia cứ ẩn mình trong bóng tối là được. Kế hoạch sẽ được thông báo vào thời điểm thích hợp cho mọi người.
Mặc dù phụ thân trước mặt mọi người đã đuổi ta ra khỏi Lâm gia, nhưng cũng là bởi vì bị che mắt ta không hận hắn. Người mất là lớn nhất. Hãy để hắn yên nghỉ trước đã. Ngươi đi tham dự tang lễ, chắc chắn sẽ bị bọn họ gây khó dễ. Không chỉ là Lâm Vũ, còn có cả Thượng Tam gia, hiện tại cũng đang dao động. Bao gồm cả Trương gia ở thành Bắc cũng nhất định sẽ đến. Ta lo lắng. Ngươi không cần lo lắng. Thượng Tam gia dao động, ta cũng có thể hiểu được. Những gì Lâm Vũ có thể cho họ, ta cũng có thể cho, thậm chí còn nhiều hơn. Còn về Trương gia, ta thật sự nên đi gặp họ. Nhưng mà Trương gia và Lâm gia là kẻ thù nhiều năm. Ngươi đi gặp họ, liệu có vấn đề gì không? Không sao. Hy vọng sau kiếp nạn này, ngươi có thể trở thành muội muội tốt của ta. Vị này là... Đây là thư ký tiểu thạc của ta. Vị này là Lâm Tĩnh, thiên kim Lâm gia. Trương bá bá. Vậy ta xin vào thẳng vấn đề. Nói đi. Lâm gia và Trương gia luôn có mâu thuẫn, nhưng không phải thù truyền kiếp. Ta tin rằng không có vấn đề gì mà không thể đặt lên bàn. Nói chuyện cho rõ ràng là có thể hóa giải. Ngươi cũng biết, gia phụ vừa mới mất, ta lại vừa trải qua nỗi đau mất con. Mục đích của ta rất đơn giản: đoạt lại Lâm gia, để kẻ đáng bị trừng phạt phải chịu trừng phạt. Hôm nay ngươi đến đây là đại diện cho tiểu thư Lâm gia hay là mẹ ngươi? Cả hai. Câu trả lời này, ngươi hài lòng không? Nguyện vọng và yêu cầu của ngươi ta đã biết. Ta muốn hỏi một câu, ta được lợi gì? Xét cho cùng, ngươi không khống chế được Lâm gia nữa rồi. Rất đơn giản, Lâm Vũ cũng có thể đã đến tìm ngươi. Những gì hắn có thể cho ngươi, ta cũng có thể cho ngươi, thậm chí còn nhiều hơn. Lá cờ xoáy của Lâm gia, ta có thể tự mình đoạt lại. Không cần ngươi lo lắng, cũng không làm phiền ngươi tốn công. Hôm nay ta đến bàn bạc với ngươi là tương lai của Lệ Thành, không phải Nam Thành hay Bắc Thành, càng không phải thành của Lâm gia và Trương gia. Ngày mai là tang lễ của cha ngươi. Nếu hôm nay ngươi không đến, ta định đến tang lễ của cha ngươi làm ầm ĩ một phen. Hôm nay ngươi đã đến rồi, đại diện cho hai thân phận. Vậy thì thôi, mối tranh đấu giữa ta và cha cô không cần liên lụy đến thế hệ của cô. Nếu đã vậy, chi tiết hợp tác như thế nào cô cứ bàn với tiểu thạc. Ta tuổi cao sức yếu rồi, nó hoàn toàn có thể đại diện cho ta. Hơi mệt, đi nghỉ trước đây. Thúc thúc gì? Luật sư đã công bố di chúc. Như mọi người đều đã biết, người chị gái đã bị đuổi ra khỏi nhà của ta vẫn còn cổ phần, thậm chí đã vượt qua ta và mẹ. Nhưng ngọc bội gia đình để lại cho chị ta đã ở trong tay ta. Cổ phần của các vị tiền bối cộng với của ta và mẹ vừa vặn vượt qua chị ấy và Hạ Tam gia. Vì vậy ta cần sự ủng hộ của Thượng Tam gia. Mọi người cứ yên tâm, công việc làm ăn hiện có, ta sẽ không lấy một xu nào. Ta còn sẽ cho mọi người nhiều lợi ích hơn. Sau này có Lâm gia, nhất định sẽ có Thượng Tam gia. Nào, mọi người cạn ly. Lâm thiếu, cho dù Thượng Tam gia chúng ta giúp ngươi nắm lại Lâm gia, nếu Lâm Tĩnh liên kết với Trương gia Bắc Thành, xét cho cùng Trương gia Bắc Thành nho nhỏ, bị cha ta áp chế 20 năm. Các ngành nghề kinh doanh của bọn họ hiện giờ đang không ngừng bị Lâm gia chúng ta thôn tính. Không đáng kể.
Lâm thiếu, thượng tam gia đã rời đi rồi. Mẫu thân đại nhân, người có tâm sự gì sao? Ta cảm thấy thượng tam gia không hoàn toàn ủng hộ chúng ta, chỉ là do lợi ích thúc đẩy. Nếu chỉ là giao thiệp về lợi ích, vậy nếu Lâm Tĩnh đưa ra cho họ điều kiện tương tự, thậm chí tốt hơn chúng ta, thì phải làm sao đây? Mẫu thân đại nhân đừng lo lắng, thượng tam gia cũng không hoàn toàn trong sạch. Sau khi có được sự ủng hộ, nếu họ không giúp đỡ chúng ta, thì bất cứ lúc nào cũng có thể đá họ ra. Hôm nay tang lễ của phu quân ta diễn ra khá thuận lợi. Vất vả cho các vị đã bận rộn lo liệu. Sau này khi con trai ta củng cố vững chắc vị trí gia chủ Lâm gia, nhất định sẽ mang lại cho các vị nhiều lợi ích hơn. Đến, chúng ta cùng cạn chén. Người cái tên hung thủ sát hại cha ta, vậy mà còn dám bước chân vào Lý gia ta. Hôm nay là tang lễ của cha ta. Người rất rõ nguyên nhân tử vong của cha. Ngươi không muốn thừa nhận, vậy ta sẽ điều tra cho rõ ràng, để tội ác của ngươi phơi bày ra ánh sáng. Đứng dậy. Gia môn bất hạnh, khiến chư vị chê cười rồi. Hôm nay chúng ta tiếp tục tế bái gia phụ. Lâm Tĩnh, 8 năm trước đuổi ngươi ra khỏi nhà, không đuổi cùng xử tận, đã đủ nhân từ rồi. Không ngờ ngươi cũng giống như bà mẹ đã ngỏm của ngươi, là một đứa không hiểu lễ nghĩa, đồ tiện nhân. Nam thành Lâm gia chúng ta sao lại sinh ra thứ vô phép tắc như ngươi chứ? Ta muốn xem thử Lâm lão ngũ sau này đã rước thứ gì về. Trong ngày này mà dám ăn nói hàm hồ Trương lão gia. Nếu ta nhớ không nhầm thì ta nhớ chúng ta không mời ngươi đến nhà. Sao? Ngươi đến xem trò cười của Lâm gia sao? Trò cười của Lâm gia? Lâm gia bây giờ cũng xứng sao? Lâm lão ngũ ơi Lâm lão ngũ, 2 năm trước nghe nói ngươi bệnh nặng, không ngờ hôm nay ngươi lại ra đi như vậy, thật là trớ trêu thay. Hai chúng ta tranh đấu bao nhiêu năm, ngươi lại ra đi trước ta, để lại ta một mình trên cõi đời này, thật là vô vị. Cái cơ nghiệp Lâm gia các ngươi dựa vào đám người tầm thường này, thật sự có thể giữ vững được sao? Trương bá bá, ngươi và gia phụ là chỗ quen biết cũ. Hôm nay là ngày trọng đại của lão gia, ta kính ngươi là bậc trưởng bối, nhưng lời nói cũng đừng nói quá khó nghe. Trương gia Bắc Thành chẳng lẽ nghĩ rằng bây giờ có thể hoàn toàn áp đảo Lâm gia chúng ta sao? Thằng nhãi danh con nhà ngươi ngông cuồng ngạo mạn, chẳng giống Lâm lão ngũ chút nào, lại giống như là cái đồ mụ già không hiểu chuyện này. Ngươi, ta cái gì mà ta và Lâm lão ngũ tranh đấu hơn 20 năm. Ở Lệ Thành, chúng ta đều là từ đống tử thi mà bỏ ra. Nếu không có cha ngươi, toàn bộ Lệ Thành này đều là thiên hạ của Trương gia ta. Thiên hạ nhà họ Lâm các ngươi tưởng là dựa vào Lâm lão ngũ. Nếu không có sự nâng đỡ của Lâm Yên Nhiên, hắn có thể có được toàn bộ Nam Thành này sao? Lâm Tĩnh đại diện Lâm gia, cảm tạ Trương bá bá đến tiễn đưa ra phụ đoạn đường cuối cùng. Ngươi là cái thá gì, có tư cách gì đại diện Lâm gia? Hôm nay ta đến đây có 2 việc. Việc thứ nhất, ta đến tiễn biệt người bạn cũ này của ta, là địch cũng được,
Là bạn cũng vậy. Lệ Thành mưa gió 20 năm. Dựa vào nỗ lực của mọi người, ta muốn nói với các vị, Lâm lão ngũ đã đi rồi. Lệ Thành này không thể đổi trời được. Việc thứ hai chính là Trương gia Bắc Thành chúng ta chỉ công nhận Lâm Tĩnh Nam Thành. Chư vị không phải người của Lâm gia chúng ta. Trong việc buôn bán, ít nhiều gì cũng có chút qua lại. Ta cũng biết thời buổi này làm ăn không dễ dàng. Hạ Tam gia là tâm phúc của ta, điều này không cần phải nói nhiều. Hôm nay ta tìm các vị đến đây là muốn nói với các vị, nội đấu Lâm gia, toàn bộ thị trường đều sẽ bị ảnh hưởng. Trương gia Bắc Thành sẽ trở thành đối tác làm ăn của ta, cũng sẽ là đối tác làm ăn của các vị. Thượng Tam gia ở vị trí của họ đủ lâu rồi, đã đến lúc phải nhường chỗ rồi. Quả nhiên không nằm ngoài dự đoán. Lâm Tĩnh và Trương gia Bắc Thành cầu kết với nhau. Cô ta đang phản bội, cô ta đang công khai tuyên chiến với chúng ta. Bây giờ chúng ta đều là châu chấu trên cùng một sợi dây. Thượng Tam gia phải liên kết với chúng ta. Lợi ích đã hứa hẹn lần trước sẽ tăng gấp đôi. Các người phải giúp ta ngồi vững chắc vị trí gia chủ. Nếu không, chúng ta cùng xuống mồ. Vũ Nhi đừng nóng vội, nói chuyện cho tử tế với các huynh đệ tỷ muội. Mọi chuyện vẫn chưa đến mức không thể cứu vãn được. Nếu Lâm Tĩnh và Trương gia liên minh, thì ở Lâm gia chúng ta vẫn là một khối thống nhất. Chỉ cần chúng ta liên minh, không ai có thể lay chuyển vị trí của chúng ta. Cho dù có đưa Lâm Yên Nhiên ra cũng không được. Nghe nói hai người đã ly hôn rồi. Vâng, Lâm thiếu gia, ta lúc đó định gọi điện cho ngươi để nói chuyện này, nhưng lúc đó... Bình thường làm gì vậy? Hay nói cách khác, ngươi có thể giúp ta làm gì đó không? Biết trước đây ngươi thích đánh bạc, ta cũng không ngại. Bây giờ ta giao cho ngươi một nhiệm vụ. Ta không quan tâm ngươi dùng cách nào cũng phải hoàn thành cho ta. Ngươi cứ nói, dù là lên núi đao hay xuống biển lửa, ta đều có thể hoàn thành. Tốt. Ta không quan tâm ngươi dùng cách nào. Quay lại bên cạnh Lâm Tĩnh, theo dõi cô ta. Ta cần tất cả mọi động tĩnh của cô ta. Hiểu chưa? Ta biết ngươi có rất nhiều điều băn khoăn, nhưng ta không biết có thể cho ngươi câu trả lời ngươi muốn hay không. Ta tuổi đã cao, bây giờ là thời đại của những người trẻ tuổi các ngươi rồi. Ngươi thường kể cho ta nghe một số suy nghĩ của ngươi. Ta luôn phản đối. Không phải là ta không tin ngươi, cũng không phải lão già này ham mê quyền lực không chịu buông bỏ, mà là vì trước đây thời cơ chưa đến. Bây giờ được rồi. Lâm lão ngũ đã mất, Lệ Thành sẽ có biến cố mới. Ngươi chính là tân hoàng đế, nên nhận được tôn trọng xứng đáng. Nhưng mà ta, Lâm gia vẫn là Lâm gia đó, Trương gia vẫn là Trương gia này. Sẽ không vì sự thay đổi người nắm quyền mà thay đổi. Giống hệt dì Lâm người thời trẻ, y như đúc vậy. Ta có thể nhìn thấy bóng dáng của dì Lâm trên người cô ấy. Đã đến lúc rồi, liều một phen thôi. Từ ngày ký hợp đồng hợp tác với Lâm gia, ngươi không cần phải sống dưới cái bóng của ta nữa, cũng không cần với thân phận thư ký Trương để điều hành tập đoàn. Ta sắp nghỉ hưu rồi. Đi cùng Lâm Tĩnh thay đổi Lệ Thành đi, con trai. Sao vậy? Lâm Vũ, Lâm công tử lại giao nhiệm vụ gì cho ngươi nữa rồi? Không có gì. Lâm công tử gì chứ? Khỉ gió.
Cái loại đệ đệ văn rốt võ rát của ngươi có thể sắp xếp cho ta nhiệm vụ gì? Không phải vừa mới dùng tiền của hắn mua nhà mới cho lão mẫu thân ngươi sao? Nhanh như vậy đã quên ân nhân rồi sao? Ngươi không mời ta vào ngồi một chút sao? Lâm Tĩnh, ta sai rồi, ta là ngu ngốc không biết. Nguồn gốc trái tim mà hắn nói là phụ thân ngươi, ta cứ tưởng là người khác. Ta cũng không biết ca phẫu thuật sẽ thất bại, hại phụ thân ngươi và tiểu bảo mất mạng. Đừng trước mặt ta nhắc đến tiểu bảo và phụ thân ta. Ta không xứng. Ta sai rồi. Ta không xứng. Lỗi của ta. Ta không xứng. Lỗi của ta. Xin hãy cho ta một cơ hội. Xem ra ta đến không đúng lúc rồi. Vậy ta ghé lại sau. Không phải như ngươi nghĩ đâu, Trương Thạc. Mời ngươi rời đi. Đừng ép buộc nữ sĩ làm việc cô ấy không muốn làm. Được. Ta đi. Ngươi có tư cách gì hỏi thăm thân phận khách của ta? Ý ta là sao ngươi lại khác với trước kia? Trúc tiên sinh, người đang đứng trước mặt ngươi bây giờ là người đứng đầu tập đoàn Lâm Tĩnh. Bây giờ ta điên rồi. Đừng chọc ta. Không sao chứ? Không sao. Bây giờ cứ coi hắn là một con cẩu ghẻ. Quản hắn làm gì? Không sao là tốt rồi. Ngồi đi. Phụ thân ta đã nghỉ hưu rồi. Cứ nói đừng ngại. Vậy ta nói thẳng luôn. Phụ thân ta đã nghỉ hưu. Bây giờ ta là chủ tịch của Trương Thị tập đoàn. Nhưng trước khi đi, hắn nói thay đổi lập trường rồi sẽ đến tìm ngươi. Bá phụ thật sự rất yêu mến ta. Nhưng ngươi cũng biết ta và Lâm gia bất hòa. Nếu liên minh với ta, ngươi không sợ sao? Sợ sao? Mục đích ta đến đây chính là liên minh với ngươi. The film was translated and narrated by M Media. Nói hay lắm. Vậy ngươi cho rằng như thế nào mới có thể trở nên mạnh mẽ? Ta nghĩ chúng ta nên đoàn kết lại, nhất trí đối ngoại, từ từ mưu tính. Cái gọi là ngựa tam gia đều sẽ không phải là vấn đề lớn. Đương nhiên rồi. Đi tìm Lâm Tĩnh rồi. Đúng vậy. Đã bàn bạc xong rồi. Nhưng mà chuyện này rất bình thường. Vốn dĩ là hai công ty, hai doanh nghiệp. Ngươi đột ngột đến thăm như vậy chắc chắn sẽ khiến người ta nghi ngờ. Nhưng thời gian có thể chứng minh tất cả. Cô gái này rất thông minh. Ta hiểu rồi. Mã thúc, ta sẽ đến nhà ngươi sau. Giai Giai này, chỗ của ngươi thật sự rất tốt. Dì Lý, Giai Giai, đã lâu không gặp. Dạo này ngươi thế nào? Bố mẹ ngươi khỏe không? Mọi người đều khỏe. Dì Lý, dì có chuyện gì sao? Giai Giai, ngươi cũng biết đấy, chú Lâm của ngươi mới mất không lâu. Dì cũng đã có tuổi rồi, cũng phải nghĩ cho bản thân chứ. Nếu dì có gặp chuyện không may
Dì mong ngươi có thể ra tay giúp đỡ ta. Mẹ, ngươi đang làm gì vậy? Quên giới thiệu với ngươi rồi. Giai Giai, đây là chàng trai mà ta nói đó. Con trai ta, Lâm Vũ. Xin chào, ta là Lý Giai Giai. Chào ngươi. Là con gái của ông chủ tập đoàn Lý Thị. Không sao, dì ngồi đi, ngồi đi. Con dâu thấy thế nào? Cũng được. Vậy xem, khi nào thì thích hợp nhỉ? Phụ huynh của hai bên gặp mặt đi. Con dâu gì? Khi nào? Được ai đồng ý chứ? Ngươi nói gì vậy? Ngươi thấy Giai Giai có gì không tốt? Mặt nào không xứng với ngươi? Người đẹp, tối nay khách sạn Hilton, phòng 888. Hẹn hò không? Chuyện là hôm nay cũng muộn rồi. Vậy chúng ta về trước nhé. Đi luôn rồi. Đồ đạc chuẩn bị xong hết chưa? Ngươi yên tâm. Ngươi đến đây làm gì? Giống như ôn thần vậy. Chỗ nào ngươi xuất hiện là y như rằng chẳng có chuyện gì tốt đẹp xảy ra. Ngươi nói xem, ngươi có phải là sao chổi đầu thai không hả? Hóa ra các người là cùng một lũ. Thì là một hiệu tiểu thư, ngươi giấu cũng kỹ thật đấy. Ta đã nói sao mà ta thường xuyên thấy hai người đi cùng nhau. Sao? Giờ không giả vờ nữa. Ngươi có phải tưởng mình rất thông minh, cho rằng mình đã phát hiện ra chuyện có thể hạ bệ ta? Nếu ngươi nghĩ vậy thì sai lầm rồi. Ngươi cứ yên tâm, cả đời này ngươi cũng đừng hòng hạ bệ được ta. Hơn nữa, nhà họ Lâm sẽ sớm trở về tay ta. Ngươi đó vẫn nên an hưởng tuổi già đi thôi. Ngươi nói cái gì vậy? Đồ sao chổi. Còn không biết kính trọng trưởng bối. Kính trọng? Ngươi cũng xứng sao? Ngươi biết tại sao ta lại dễ dàng đồng ý rời khỏi nhà họ Lâm như vậy không? Ta đang chờ đợi ngày này đấy. Bởi vì căn nhà này suối quẩy. Lâm Tĩnh, đây là bằng chứng ngươi mua chuộc công ty của Hạ Tam gia. Ngươi còn gì để nói nữa không? Ngươi lén lút điều tra tình hình kinh doanh của công ty ta, chẳng lẽ không biết là phạm pháp sao? Ta có thể ra tòa kiện ngươi đấy. Lâm Vũ, ngươi vừa nói gì? Giai Giai, Giai Giai em đến thật đúng lúc. Chính là cô ta, chính là Lâm Tĩnh, con sao chổi này. Cô ta đã mua chuộc toàn bộ cổ phần của tập đoàn Lý Thị chúng ta. Đi thôi Giai Giai, đừng sợ. Đối với loại người lòng lang dạ sói này, chúng ta phải dùng vũ khí pháp luật để bảo vệ quyền lợi hợp pháp của mình. Vậy đi, ta đi chuẩn bị một chút. Đúng, ngươi đừng sợ. Nhà họ Lâm ta gia đại nghiệp đại, không phải sợ. Cái gì đây? Từ trước đến nay, ta và Tĩnh tỷ vẫn luôn là chị em tốt. Cái gì? Sao ngươi lại với cô ta? Sao? Có vấn đề gì sao? Ta nghĩ là ngươi đừng có mải mê chìm đắm trong cái ảo tưởng của ngươi nữa. Bởi vì nó không quan trọng, cũng chẳng có ý nghĩa gì. Sao mọi người đều nhằm vào ta vậy? Đúng, ta còn có Tiểu Vũ. Tiểu Vũ, mọi người có bằng chứng không? Alo Tiểu Nhiễm, có chuyện gì? Cái gì? Mọi người này đúng là âm hồn bất tán. Cứ chờ đấy, ta về ngay. Chuyện gì thế này? Lâm tổng, chúng ta bị sa thải rồi.
Cái gì? Ai làm vậy? Lâm Tĩnh, ngươi đến làm gì? Lâm Tĩnh, đi theo ta một chuyến. The film Dựa was vào đâu? translated and narrated Ta by đến đây đại diện cho nhà họ Lâm. Người bị tình nghi vi phạm quy định kế thừa công ty, vui lòng hợp tác với bọn ta. Tại sao ta phải hợp tác với ngươi? Lên. Thả ta ra. Các người làm gì? Các người đây là đang vi phạm pháp luật. Ngươi có biết không, ta có thể kiện các người đấy. Biết. Nhưng ngươi phải đi theo ta một chuyến. Còn về việc vi phạm pháp luật, ngươi nên tự giải quyết chuyện của mình đi. Bỏ ra. Ta tự đi được. Nhà họ Lâm. Đi. Đưa ta về nhà. Thật sự không cần phải làm lớn chuyện thế này. Được chứ? Bà già ngươi được lắm. Lần trước tha cho ngươi một lần, giờ lại giở trò. Sao? Ta lại có điểm yếu gì bị bà tóm được rồi? Bà già ngươi muốn tính sổ cả mới lẫn cũ sao? Được thôi. Muốn tính sổ với ta phải không? Vậy thì chúng ta tính sổ cả mới lẫn cũ. Ngươi nói xem, ngươi đã gây ra bao nhiêu rắc rối cho nhà họ Lâm rồi. Nói mấy lời này không cần thiết phải mất công như vậy. Hôm nay ta đến không phải là để bàn chuyện này. Chuyện của công ty có phải do ngươi làm không? Ngươi đang nói gì vậy? Đừng tưởng ngươi xúi giục người trong công ty làm phản là có thể phá rối phe phái của ta. Nực cười. Sao ngươi biết là ta làm? Sau khi ta lên làm người đứng đầu, người mà ta không ưa nhất chính là ngươi. Ngoài ngươi ra, còn ai lại rảnh rỗi như vậy? Có bản lĩnh thì đối mặt với ta, đối chất trực tiếp. Cho dù là ta làm thì sao? Ngươi làm được gì ta? Ta nói cho ngươi biết, về danh nghĩa, ta vẫn là mẹ của ngươi. Thật hèn hạ. Ngươi chính là dựa vào mấy thủ đoạn này mà leo lên vị trí hiện tại. Nhảm nhí. Có đi mà không có lại thì không hợp lễ. Đây chính là do các người ra tay trước. Lâm Tĩnh, ngươi muốn làm gì? Gì, lâu rồi không gặp. Sao ngươi lại tới đây? Ở đây không hoan nghênh ngươi. Cảm ơn. Đừng vội chứ gì. Ta mang theo một thứ cho gì. Dì nhất định sẽ thích. Người bớt hù dọa người ta đi. Sao vậy? Dì sợ rồi sao? Không ngờ dì sống từng ấy tuổi rồi mà vẫn còn có lúc sợ hãi. Ta sợ gì chứ? Ngươi lấy ra xem. Xem ngươi đã làm cái trò ngu xuẩn gì đây? Ngươi lại dám lợi dụng thân phận của Lâm Tĩnh để tố cáo người thừa kế. Thật bẩn thỉu, hèn hạ, đê tiện. Không cần nghĩ cũng biết là ngươi làm đúng không? Nếu không phải tiểu thư Triệu gia nhắc nhở ta thì có lẽ ta đã mắc câu rồi. Vậy nên mới nói, trên đời không có bức tường nào không lọt gió. Lâm Tĩnh, còn có cả ngươi nữa, Lâm Vũ. Ngươi tưởng những chuyện mờ ám của ngươi với Trúc Văn Húc ta không thấy sao? Thật không ngờ Lâm Tĩnh lại còn có bản lĩnh như vậy. Xem ra chúng ta đã xem thường cô ta rồi. Nào có, là giờ cô ta giỏi hơn thôi. Ta đây là tạo nghiệp gì thế này? Mẹ, người bớt giận đi. Lâm Tĩnh nói trắng ra là đồ xấu xa. Nếu không thì sao lại khắc ngỏm con gái mình chứ? Bây giờ lại còn muốn hại hai mẹ con chúng ta tan cửa nát nhà. Trúc Văn Húc, chuyện lần này ngươi làm kiểu gì vậy? Lần này là ta làm không tốt. Lâm thiếu, Lâm lão phu nhân, hai vị bớt giận. Chuyện còn con này mà cũng làm không xong. Cần ngươi để làm gì? Mẹ, nói phải trái cho rõ ràng. Hắn có ích hay cho Trúc Văn Húc ngươi? Ngay cả chuyện nhỏ này mà cũng làm không xong. Trong lòng Lâm Tĩnh đã không còn người này nữa rồi. Mẹ,
Ta sai rồi. Vốn tưởng ngươi là người có thể The film was trở thành tâm phúc, translated and narrated by M. không ngờ lại thế này. Xin lỗi lão phu nhân, ngươi mau cút về, tự kiểm điểm lại mình đi. Đi mau đi. Mã thúc, chuyện lần này may nhờ có ngươi và Tiểu Nhiễm, hai người vất vả rồi. Nói gì vậy? Ngươi nói vậy, ta không vui đâu. Mã thúc, ngày mai ta muốn ở công ty mở một cuộc họp cổ đông. Ngươi có hứng thú tham gia không? Chuyện này mà ngươi cũng phải cân nhắc sao? Vậy thì không phải. Ta đang nghĩ, nếu nhanh như vậy đã triệu tập đại hội cổ đông với chúng ta và mối quan hệ với nhà họ Lâm, chắc chắn sẽ tại đại hội cổ đông gây ra mâu thuẫn và xung đột. Ta không muốn để nhiều quản lý cấp cao như vậy xem trò cười của chúng ta. Ta hiểu ý của ngươi. Thật ra ta cũng đang cân nhắc điều này. Nhưng tập đoàn không thể một ngày không có người đứng đầu. Tập đoàn hiện tại giống như một quả trứng rỗng, chỉ có lớp vỏ bên ngoài. Cứ tiếp tục như vậy, khi nào chúng ta mới có thể đứng vững? Được rồi, Tĩnh tiểu thư của chúng ta đã trưởng thành. Nếu ngươi đã quyết định rồi, đã suy nghĩ kỹ rồi, vậy ngày mai ta sẽ triệu tập cổ đông họp. Cứ quyết định vậy đi. Chào các vị cổ đông. Đại hội cổ đông hôm nay bây giờ bắt đầu. Chào các vị cổ đông. Ta chính là chủ tịch mới của tập đoàn, Lâm Tĩnh. Ta xem ai dám, không có sự cho phép của ta, dám mở cái đại hội cổ đông này. Ta nói cho người biết, hôm nay ai cũng đừng hòng quấy rối đại hội cổ đông lần này. Nếu ngươi không muốn trở thành trò cười cho mọi người trong công ty thì mời ra ngoài. Ngươi là cái thá gì? Ngươi chỉ là người phụ nữ bị nhà họ Lâm chúng ta đuổi đi, không ai cần. Bây giờ ta ra lệnh cho ngươi cút khỏi đây ngay lập tức. Bảo vệ. Các vị, Trương Mỗ đến muộn, mong thứ lỗi. Xin lỗi đã đến muộn. Hôm nay đến đây là muốn nói với mọi người một tin tức. Đó là nhà chúng ta đặc biệt công nhận Lâm Tĩnh đảm nhiệm chức vụ chủ tịch tập đoàn Lâm Thị. Cái gì? Trong tài khoản công ty thiếu 10 triệu. Các ngươi làm ăn kiểu gì vậy? Mỗi ngày các ngươi làm cái quái gì vậy? Được rồi, bây giờ ta sẽ đến công ty ngay. Các ngươi cứ giữ vững tình hình. Mã thúc, mau chuẩn bị xe cho ta. Bây giờ ta phải đến công ty xảy ra chuyện rồi. Chuyện gì thế này? Người của công ty đâu? Nghỉ lễ từ khi nào? Sao ta lại không biết? Bây giờ vẫn chưa biết. Lát nữa, giám đốc tài chính đến, sẽ biết thôi. Đừng vội. Hành động khẩn cấp. Sao ngươi lại đến đây? Chính là ta. Cái gì? Ngươi không nghe rõ sao? Vậy ta nói lại lần nữa. Ta chính là người các ngươi đang đợi, tổng giám đốc tài chính. Ngươi quả thật tìm được một chủ tử tốt. Cung nghênh chủ tịch. Ngươi cuối cùng rơi vào tay ta rồi. Sao ngươi lại là chủ tịch được? Bây giờ ngươi giống như một con chuột chạy qua đường, ngu đến mức người ta thấy buồn cười. Cầm lấy tấm chi phiếu này, biến khỏi thế giới của ta. Cút nhanh đi. Ta xem ai dám động trưởng môn của công ty chúng ta. Chắc hẳn hôm nay ngươi làm ầm ĩ lên như vậy là bởi vì bản hợp đồng này phải không? Tại sao ngươi lại có bản hợp đồng này? Ai đưa cho ngươi? Câu này phải là ta hỏi ngươi mới đúng chứ. Làm giả hợp đồng là phạm pháp đấy. Câu này phải là ta nói với ngươi mới đúng. Cái gì? Ý gì vậy? Ta không hiểu ngươi đang nói gì. Sự tình đã đến nước này, ngươi còn chối cãi. Ngươi thật sự là không thấy quan tài không rơi lệ mà. Giấy trắng mực đen viết ở đây rất rõ ràng. Ngươi còn gì để nói nữa? Các người thật sự biết cách chơi đấy.
ngay cả quyết định bổ nhiệm cũng dám làm giao dịch. The film Khi was nào chúng ta translated mới có thể lật đổ and Lâm Tĩnh đây? narrated by M Media. Rồi sẽ có cách để giải quyết thôi. Ngươi cũng không cần phải lo lắng quá. Ngươi nói nghe dễ thật đấy. Đã qua bao nhiêu ngày rồi mà vẫn chưa có một phương pháp nào tốt. Chúng ta hành động một lần thì thất bại một lần. Ta thật sự không hiểu sao cô ta lại có nhiều người giúp đỡ như vậy. Ta có một ý kiến. Ta nhớ trong công ty có một hoạt động từ thiện của một tổ chức phi lợi nhuận, nhưng vẫn chưa chính thức khởi động. Ngươi nói một hoạt động từ thiện là có thể lật đổ Lâm Tĩnh sao? Lúc đó quay lại làm thông tin giả, bắt buộc chủ tịch phải tự mình làm công việc từ thiện, nói tất cả đều là vì chủ tịch. Nói rằng nếu tân chủ tịch cố tình không làm công việc từ thiện, vậy thì ta sẽ lôi cái chức chủ tịch của cô ta xuống. Chẳng phải là thuận lý thành chương sao? Chúng ta cũng không phải là không có người ủng hộ. Ngươi thấy sao? Đây là một phương pháp hay. Sao ta lại không nghĩ ra chứ? Cứ quyết định vậy đi. Ai còn chưa đến? Trong lòng mọi người đều rõ. Thôi được, bây giờ ta tuyên bố con trai ta là Lâm Vũ tiếp nhận chức chủ tịch tập đoàn Lâm Thị. Xin lỗi, đến muộn một chút. Ngươi vừa nói để ai quản? Sao giờ ngươi mới tới? Muộn rồi. Ngươi có phải đặc biệt sợ ta đến đây không? Chuyện nực cười. Sao có thể? Ngươi uy hiếp ta sao? Ngươi cầm một cái USB làm gì? Xin lỗi, để mọi người chê cười rồi. Trong cái USB này có một số tin tức tiêu cực, không mấy tốt đẹp về Lâm Vũ. Nói bậy bạ. Người đâu? Có. Đưa cô ta ra ngoài cho ta. Vâng. Ai dám động vào chủ tịch của chúng ta thử xem. Sao nào? Ngươi lại có bài gì nữa? Đây là di chúc của vị chủ tịch tiền nhiệm để lại. Rõ ràng, viết đen trắng rõ ràng. Do Lâm Tĩnh tiếp quản Lâm Thị tập đoàn, chức vụ chủ tịch, trừ phi vi phạm pháp luật, nếu không đều không được miễn nhiệm. Làm sao có thể? Nhưng đây chính là sự thật. Chuyện lần này không tệ. Cho Lâm mẫu một cái tát tai vang dội. Tiếp tục cố gắng. Nhưng so với những gì bà ta đã làm với ta thì vẫn chưa đủ. Chặt cỏ không diệt tận gốc. Gió xuân thổi lại mọc. Nhưng mẫu tử nhà họ Lâm dường như có chút gốc rễ vững chắc. Vì vậy ta sẽ bắt đầu từ bên trong, từng bước ra tay, từ từ mà tính. Ta hiểu rồi. Hợp tác vui vẻ. Cái sao chổi này ta nhất định phải trừ khử nó. Lâm lão phu nhân, có chuyện gì cứ dặn dò, để chuộc lại lỗi lầm trước đây của ta. Bất kể chuyện gì ta đều nguyện ý làm. Mẹ, tiếp theo phải làm thế nào? Ăn nó đi. Ngươi đừng mà, ta thật sự còn chút tác dụng. Ăn đi. Không ngỏm được đâu. Lần này yên tâm rồi chứ? Yên tâm rồi. USB mà Lâm Tĩnh dùng để uy hiếp ta là cái gì? Lần trước ta bảo ngươi đi tiêu hủy rồi mà. Không phải người tiết lộ. Vậy là ai? Là Lâm Tĩnh. Lâm Tĩnh. Là Lâm Tĩnh xúi giục. Ta cũng không biết. Nếu ta không làm theo lời cô ta sẽ khử ta. Cô ta bây giờ không còn là một cô gái ngây thơ lương thiện nữa rồi. Ta thật sự không biết. Lâm lão phu nhân, người biết đấy. Bây giờ cô ta là một kẻ điên. Ngươi cái gì cũng bằng lòng làm sao? Bằng lòng. Vũ Nhi, còn dạy nó đi. Đi thôi.
The film was translated and Alo. narrated by M Media. Ồ. Ồ. Không ngờ tới, ta sai Trúc Văn Húc, gài bẫy. Thật sự có tác dụng. Lâm Tĩnh ơi Lâm Tĩnh, thật là tự làm tự chịu. Sống không nổi nữa rồi. Trúc Văn Húc, lần này, ngươi làm rất tốt. Chuyện này là chuyện ta mấy ngày nay vui nhất rồi. Xe cộ lật nhào như vậy rồi. Lần này chỉ dựa vào Lâm Tĩnh, dù là thần tiên, e rằng cũng khó thoát khỏi kiếp nạn này. Thật là trời giúp ta rồi. Bệnh nhân đã thoát khỏi nguy hiểm tính mạng rồi, không có gì đáng ngại. Nghỉ ngơi 2 ngày là có thể xuất viện rồi. Này Tiểu Nhiễm, tin tức này ngươi xem. Trước đừng tiết lộ. Nhất là không được tiết lộ bất kỳ tin tức nào cho nhà họ Lâm. Nếu không sẽ hỏng việc. Được, tin tưởng bác sĩ. Alo. Lập tức phong tỏa toàn bộ tin tức. Không được phép tiết lộ nửa lời ra bên ngoài. Ngươi tới làm gì? Có phải ngươi giở trò quỷ không? Ngươi nói gì vậy? Sự việc đã đến nước này, ngươi còn chối cãi. Ta hỏi có phải ngươi gây ra vụ tai nạn xe cộ đó không? Nếu đã vậy, ta sẽ nói thật cho ngươi biết. Là ta. Đúng vậy. Ngươi muốn thế nào? Ngươi thật sự chán sống rồi. Ngươi có biết làm vậy sẽ phải ngồi tù không? Đối với cái sao chổi này, làm những việc này có đáng là gì? Nó phá hoại là phong thủy nhà họ Lâm chúng ta. Cái hậu họa này không trừ, làm sao ăn nói với tổ tiên nhà họ Lâm được. Lâm tổng tiêm thuốc rồi. Không cần cảm ơn, ta còn có việc phải xử lý. Ngươi vẫn nên tiêm nhanh đi, sức khỏe quan trọng. Thật sự không cần đâu. Công ty có nhiều việc đang đợi ta xử lý, có tổn thất ngươi chịu trách nhiệm sao? Yên tâm đi, cô ta sẽ không làm loạn đâu. Chuyện hôm nay làm tốt lắm. Cuối năm chờ chia hoa hồng. Cảm ơn lão bản. Vậy không có việc gì nữa, ta đi trước. Mời. Được. Thì ra là ngươi. Sao lại là các ngươi nữa? Tĩnh Tĩnh. Tĩnh Tĩnh, ngươi sao rồi? Đừng gọi nữa. Cô ta bây giờ đã bất tỉnh nhân sự rồi. Ta vừa bỏ vào thuốc của cô ta. Thuốc an thần. Cô ta bây giờ đủ ổn định rồi. Thuốc an thần ta bảo ngươi tiêm lúc nãy, mà ngươi tiêm cho cô ta cái gì? Ngươi có thể đổi người. Ta không thể đổi thuốc sao? Các ngươi dám đùa dẫn ta? Các ngươi không muốn sống nữa sao? Người đâu hết rồi? Người của ngươi sao? Đều ngủ rồi. Tĩnh Tĩnh. Không xong, có người bỏ thuốc. Mụ già này chiêu trò cũng không ít nhỉ. Sao vậy? Ta muốn hại các người đó. Giờ ta cũng chẳng muốn giả vờ nữa. Ta muốn cho các ngươi, tất cả các ngươi biến mất. Dì Lâm, không ngờ ngươi là người như vậy. Uổng công trước đây ta còn muốn hợp tác với Lâm thị tập đoàn các người. Ta thật sự mù mắt rồi. Ta còn không biết ngươi sao. Ngươi không có quyền lực lớn như vậy đâu. Ngươi chẳng phải chỉ là cái vỏ, người kế nhiệm tương lai thôi sao? Muốn đấu với ta, ngươi còn non lắm. Nực cười. Ngươi có quyền lực của ngươi, không sai. Nhưng mà ngươi chỉ nói đúng một nửa thôi. Ta có thể cho Tĩnh tỷ có mà. Cô ta ấy hả? Cho dù cô ta nắm quyền không quá 1 tuần sẽ bị người khác đuổi xuống đài. Thay vì làm mất mặt người nhà họ Lâm như vậy, chi bằng từ đầu đừng có làm.
Lý tiểu thư, ta nói đúng chứ? Ngươi đúng là miệng chó không mọc được ngà voi. Ngươi dám làm hại trưởng môn của chúng ta. Ngươi có biết làm như vậy là phạm pháp không? Ta đã báo cảnh The sát film rồi. was Cảnh sát sẽ đến ngay. translated and narrated by Triệu Nhiễm, Media. con đàn bà điên Lâm Tĩnh này cho ngươi lợi ích gì hả? Ngươi dựa vào cái gì mà nói tỷ tỷ ta là điên? Cái gì? Lại còn tỷ tỷ nữa chứ? Lâm Tĩnh là tỷ tỷ của ta. Sao vậy? Ngươi chẳng qua là bắt nạt tỷ ấy, không có, ra thế hiển hách thôi sao? Vậy bây giờ ta nói cho ngươi biết, tỷ ấy sẽ đồng thời tiếp nhận chức vụ CEO điều hành của Triệu thị tập đoàn chúng ta. Triệu Nhiễm ơi Triệu Nhiễm, ngươi thật sự giỏi rồi đấy. Một đứa danh con giống như ngươi mà khẩu khí cũng không nhỏ nhỉ. Tiểu cô nương, nói tiếp đi. Ngươi tưởng ta sẽ tin ngươi sao? Ta đã chính thức tiếp nhận chức vị gia chủ Triệu thị. Lời của ta chính là lời của Triệu thị. Ngươi nghĩ lời ta nói có trọng lượng không? Mẹ, chuyện gì thế này? Sao lại thế này? Triệu Nhiễm đứa trẻ này sao lại ra nông nỗi này? Lão Triệu cũng chẳng quản nó, để nó làm càn như vậy. Muốn làm gì thì làm, khiến ta trước mặt nhà họ Lý mất hết mặt mũi. Ngươi nói xem, ta còn mặt mũi nào mà đến công ty nữa? Còn Lâm Tĩnh con điên này nữa, khiến ta trước mặt nhà họ Triệu cũng mất hết mặt mũi. Ban đầu ta cứ nghĩ ba nhà hợp nhất, giờ thì hay rồi, mất mặt quá. Xem ra chỉ dựa vào ngươi thôi. Ý của ngươi là bây giờ chỉ có nhà Trương gia là chưa trở mặt. Xem ra chỉ còn nhà Trương gia là đứng về phía chúng ta. Ngươi chắc chứ? Để ta đến bái kiến Trương lão gia, đồng thời cũng là đến tạ lỗi. Chuyện trước đây mong người đại nhân đại lượng bỏ qua cho, tha thứ cho chúng ta. Chắc hẳn Lâm phu nhân hôm nay đến đây không chỉ là để xin lỗi đơn giản như vậy đâu nhỉ? Trương lão gia, ta thật sự mong có thể tái lập liên minh với ngươi. Chúng ta cùng nhau phát triển sự nghiệp của chúng ta. Nhà họ Lâm chúng ta và nhà Trương gia các ngươi đều là những gia đình có tài sản rất hùng hậu. Nếu chúng ta có thể liên minh, chẳng phải rất tuyệt sao? Quả đúng là vậy. Nhưng mà nhà Trương gia chúng ta có quy tắc, chỉ có thể làm ăn với người. Ngay cả giới hạn làm người mà bà cũng không có. Sao có tư cách bàn chuyện làm ăn với nhà Trương gia chúng ta? Lâm gia muội muội, nói lui một bước, vị trí của ngươi có ngồi vững hay không còn chưa biết. Ngươi lấy đâu ra tự tin mà nói chuyện với nhà Trương gia ta? Trương lão gia, ngươi nghe ta giải thích đã. Ngươi nói thử xem, cô ta căn bản không có bằng chứng gì cả. USB đó cũng là giả, cố tình gài bẫy. Sao ngươi biết? Ai nói gì với ngươi? Ta nghĩ ngươi còn rõ hơn ta. Ngươi đang nói gì vậy? Đây là ai đây? Thiếu gia đã về. Lão phu nhân, nhà Trương gia không chào đón ngươi. Mời ngươi đi. Làm gì thế này? Lâm phu nhân, ngươi nói tiếp đi. Trương thiếu gia, nhân lúc ta chưa lấy bằng chứng của ngươi phơi bày ra, tốt nhất ngươi nên tự nhận. Ngươi làm chuyện gì đi, việc mình làm thì phải tự chịu trách nhiệm chứ hả? Ta làm sao cơ? Hết lời biện minh rồi chứ? Ngươi xem bọn họ thật sự sắp hết trò rồi, ngay cả việc bỏ thuốc cũng dám làm, còn có thể giở trò gì nữa chứ? Có chuyện gì vậy Tĩnh tỷ? Chẳng lẽ người mệt rồi sao? Không, làm sao có thể chứ? Ta chỉ đang nghĩ, hai mẹ con này còn có thể giở trò gì nữa? Ta đã biết mà Lâm Tĩnh tỷ. Tuy nhiên ngươi vẫn nên chú ý nghỉ ngơi, dù sao thì sức khỏe vẫn là quan trọng nhất. Mã thúc, chuyện lần này may nhờ có ngươi và Tiểu Nhiễm, hai người vất vả rồi. Tiểu thư, ngươi luôn khách sáo như vậy,
The film was translated and ngày mai, narrated by M. ta muốn triệu tập cuộc họp cổ đông một lần nữa. Được, lần này ngươi không cân nhắc nữa. Đến nước này rồi, ta còn cân nhắc gì nữa? Bọn gió chiều nào che chiều ấy trong tập đoàn quá nhiều. Thừa thắng xông lên, tóm gọn bọn chúng là điều tốt nhất. Ta hiểu ý ngươi. Ta cũng nghĩ như vậy. Hơn nữa, ta cũng muốn xem lại. Đã qua thời gian dài như vậy, đám người này lại có gì thay đổi? Hôm nay ta tuyên bố, cuộc họp cổ đông chính thức bắt đầu. Mời các cổ đông bỏ phiếu kín, đem phiếu bỏ vào hòm phiếu. Chào tất cả các cổ đông. Xin tự giới thiệu lại một lần nữa. Ta là tân chủ tịch Lâm Thị, Lâm Tĩnh. Láo xược, chưa có sự cho phép của ta, ai dám mở họp cổ đông? Chúng ta đâu phải đại diện cho ngươi. Tại sao cần sự cho phép của ngươi? Ít nhất ta vẫn là cổ đông của Lâm gia. Dì Lâm, ngươi không còn là cổ đông của Lâm Thị nữa. Ngươi là cái thá gì? Ngươi có tư cách gì? Hắn hiện là tổ trưởng tổ chống tham nhũng mới thành lập của Lâm Thị. Đây là bằng chứng thép ngươi sử dụng công khoản. Sao có thể? Số tiền này đủ để gì ngồi tù mọt gông? Không thể nào. Chuyện này tuyệt đối không thể xảy ra. Ta khuyên ngươi nên từ bỏ thân phận cổ đông đi. Ngươi, các người, không ngờ cô ta lại cấu kết với người ngoài, thành lập phòng ban mới trong nội bộ công ty. Không sao, ngươi đừng lo. Ta sẽ lật đổ cô ta. Khoan đã, việc này nhất định phải tùy cơ ứng biến, tuyệt đối không được manh động. Ngươi tin Lâm Tĩnh đến vậy sao? Biết đâu vài ngày nữa công ty của cô ta liền sập tiệm. Ta đây không tin. Ba nhà đó lại tin tưởng cô ta đến vậy. Cũng đúng. Sao vậy? Có tâm sự? Hay là thân thể không được khỏe? Ta cứ thấy có gì đó không ổn. Cứ cảm thấy có đại sự sắp xảy ra. Hành tung của chúng ta, Lâm mẫu sao lại mỗi một lần đều biết? Chuột có đường chuột. Triệu Nhiễm, có chuyện gì vậy Tĩnh tỷ? Ngươi nói Lâm Vũ và mẹ của hắn còn có thể đến nữa không? Lâm Tĩnh đâu? Không phải chứ? Sao ngươi lại tới đây? Ở đây không hoan nghênh ngươi. Vô lễ. Người đâu? Dọn dẹp chỗ này cho ta. Uy phong thật lớn. Đây là Trương Thạc cung cấp địa điểm cho chúng ta. Dựa vào cái gì mà ngươi tới dọn dẹp? Ngươi biết trên giấy chứng nhận bất động sản này viết tên của ai không? Tòa nhà này lại là sản nghiệp của ai? Các người chưa được chủ nhân cho phép xâm nhập gia cư bất hợp pháp. Đây là phạm pháp. Rốt cuộc có phải nhà của ngươi không? Ta không biết. Đây không phải nhà của ba ngươi sao? Sao ngươi lại không biết? Căn nhà này chính là nhà dưới danh nghĩa ba ta. Sở dĩ không rõ ràng là bởi vì căn nhà này không có tác dụng gì, cho nên liền bỏ không. Bất quá ngươi yên tâm, mọi chuyện có ta. Đây là giấy ủy quyền mua nhà. Sao có thể? Không thể nào. Sao không thể nào? Vừa rồi ngươi cũng đã nói xâm nhập gia cư bất hợp pháp. Cho nên mời Mã thúc tiễn khách. Đừng tưởng ngươi sẽ kiêu ngạo được lâu. Ngươi sẽ có lúc khóc.
Dì, ta tới rồi. Giai Giai, tới, mau ngồi đi. Giai Giai, dì nhớ ngươi lắm. Ta cũng nhớ ngươi. Thật có khí chất. Lâm Vũ, sao lại là ngươi? Sao ngươi lại tới đây? Con trai, ngươi nói gì vậy? Sao ngươi càng lớn càng không coi ai ra gì thế? Giai Giai, ngươi càng lớn càng xinh đẹp. Ta càng nhìn càng thích. Cảm ơn dì. Lần trước chuyện đó đều là gì không tốt, khiến ngươi và ba ngươi đều ngượng ngùng. Không sao đâu dì. Vẫn là Lý thị tập đoàn các người khoan dung độ lượng, làm cho ta đúng là ngại quá. Dì, ngươi chê cười rồi. Ăn hoa quả đi. Đây chẳng phải là Lâm chủ tịch sao? Sao hôm nay không ở công ty, hay là Lâm gia của ngươi, mà lại chạy đến đây làm gì? Không ngờ. Không ngờ cái gì? Không ngờ ta lại trở thành con chuột chạy qua đường mà vẫn chưa biết sợ, phải không? Ta sẽ cho ngươi trở thành nỗi nhục của thương giới, cho ngươi ở thành phố này không có chỗ đứng. Nghĩ hay đấy. Nhưng tốc độ của ngươi chung quy vẫn không nhanh bằng ta. Ngươi còn muốn giở trò gì nữa? Ngươi không đấu lại được ta đâu. Hình như ta quên mất, ngươi thật sự đã làm vài việc mờ ám phải không? Ta có làm thì sao? Hôm nay ta đã trở lại rồi. Ngày tháng tốt đẹp của ngươi đến đây là kết thúc. Vài ngày nữa sẽ bầu lại Hạ Tam gia. Đến lúc đó thì ngươi đẹp mặt. Được thôi. Sau đó thì sao? Cứ chờ xem. Ta rửa mắt mong chờ. Hạ Tam gia đã được định rồi. Hạ Tam gia ban đầu đã được nội định thăng cấp thành Thượng Tam gia. Thượng Tam gia mà ngươi đã lôi kéo trước đây đã rút khỏi cuộc cạnh tranh. Lâm phu nhân, ngươi xong rồi. Hay cho ngươi Lý Giai Giai. Ngươi lại dám chơi ta sao? Ngươi còn chưa biết sao? Xem ra bây giờ ngươi chẳng còn chức vụ lãnh đạo gì nữa rồi. Nếu ta là ngươi thì ta sẽ đi ngay bây giờ. Ngươi nói chuyện kiểu gì vậy? Ngươi dám nói chuyện với ta như vậy sao? Ngày tháng an nhàn của ngươi đến đây là kết thúc. Hôm qua ta vừa mới gặp luật sư. Với thủ đoạn thao túng như ngươi thì nên bị tống vào tù, mà cải tạo cho tốt. Ta không tin. Trúc Văn Húc, lại đây, đuổi bọn họ ra ngoài cho ta. Ta không muốn để bọn họ xuất hiện ở Lâm gia nữa. Chuyện này ngươi đúng là không còn ai để sai khiến nữa rồi, phải không? Bây giờ ở đây tất cả mọi thứ đều thuộc về ta. Cái gì gọi là Lâm gia các người? Lâm gia bây giờ tất cả mọi thứ đều là của ta. Ngươi, chúng ta đi. Chị, trước đây đều là ta và gia đình ta đã làm tổn thương chị. Bây giờ chúng ta đã hoàn lương rồi. Ngươi vừa mới đọc binh pháp hả? Dùng khổ nhục kế. Ngươi đừng có quá đáng. The film was translated and narrated by M Media. Lời hay ý đẹp không nghe phải không? Tin hay không ta sẽ lôi chuyện trước đây ngươi làm ra hết đấy. Đây là thẹn quá hóa giận sao? Kể khích tướng. Ngươi sao lại trở nên tàn nhẫn thế này? Chẳng phải là do ảnh hưởng của ngươi sao? Ta thích nhìn bộ dạng này của ngươi lắm. Ta như vậy thì ngươi cũng chẳng làm gì được ta. Mau giao cổ phần ra đây. Nghĩ lại cũng thấy có lợi lắm. Ít ra vẫn có thể cùng bảo bối nhi tử của ngươi
an nhàn sung sướng. Được, ta biết rồi. Ngươi đến làm gì? Ta đến đón thê tử của ta. Cái gì? Ngươi và Lâm Tĩnh thành thân rồi? Đúng vậy. Vậy nên bây giờ ngươi không còn đường lui đâu. Không thể nào. Chứng minh thư của cô ta vẫn luôn ở nhà, muốn lừa chúng ta. Ngươi làm thế nào mà kết hôn với hắn ta được? Khi nào? Ngươi quá ngây thơ rồi. Có lẽ ngươi quên rồi. Lúc Lâm Tĩnh rời khỏi nhà, ngươi đã đưa chìa khóa cho cô ấy. Ngươi có thể sỉ nhục nhân cách của ta, nhưng xin đừng sỉ nhục trí thông minh của ta. Ngươi nhìn lại bộ dạng của ngươi bây giờ xem. Ngươi nghĩ còn cần người khác sỉ nhục sao? Ta vẫn là câu nói đó, không muốn lặp lại nữa. Xem ra lời mẹ ta nói không sai chút nào. Ngươi chính là sao chổi, ta là trưởng nữ Lâm gia. Ta là sao chổi, vậy các ngươi là cái gì? Sâu mọt hay cặn bã? Trưởng nữ. Ta mới là nam đinh được chứ. Bây giờ ngươi dẫn dụ Trương gia vào, chẳng phải là đem Lâm gia dâng tận tay cho người ta sao? Ngươi có lỗi với người cha đã khuất. Mẹ con các ngươi thật đúng là không biết xấu hổ. Ta thấy Tĩnh Tĩnh thật sự rất thiện lương. Các ngươi đối xử với cô ấy như vậy, cô ấy còn chừa cho các ngươi một con đường sống. Ngươi nhìn rõ coi, rốt cuộc là ai bị tổn thương? Vậy chúng ta hãy xem, rốt cuộc ai bị tổn thương. Những việc các ngươi làm đáng bị tù mọt gông cả đời. Ngươi lần này ngươi thật sự oan uổng cho chúng ta rồi. Ta thật sự không có. Ta chỉ là một mụ đàn bà. Đều là do con tiện nhân Lâm Tĩnh kia. Được rồi, ngươi muốn làm gì? Để Lâm Tĩnh rời khỏi Lâm gia, vĩnh viễn không được bước chân vào thành này. Tốt. Với các ngươi thì cứ như vậy đi. Tĩnh Tĩnh, chúng ta đi thôi. Ngày mai còn phải chuẩn bị tuyển chọn hạ tam gia. Tối nay đến nhà ta dùng bữa nhé. Chúng ta ăn lẩu, thế nào? Được đó. Thật là đã lâu rồi chúng ta không cùng nhau ăn cơm. Vậy thì chúng ta cùng đi mua nguyên liệu. Hai người cứ đi trước đi. Ở nhà ta còn chút việc. Vậy chúng ta đi trước nhé. Sao lại là ngươi nữa? Ngươi tưởng ta muốn đến lắm sao? Nếu không phải cổ phần công ty nằm trong tay ngươi, ta mới chẳng muốn đến đây. Ta nói cho ngươi biết, ngươi ở chỗ ta cái gì cũng đừng hòng có được. Nghe cho rõ đây. Hôm nay ta không muốn cãi nhau với ngươi. Nếu ngươi chịu trả lại toàn bộ cổ phần công ty cho ta, ân oán giữa chúng ta sẽ được xóa bỏ. Còn nếu không chịu thì đồng quy vu tận đi. Ngươi nghĩ Trương gia sẽ cưới một người thân bại danh liệt làm con dâu sao? Ngươi có phải nghĩ rằng ta không dám đồng quy vu tận không? Đồng quy vu tận. Ngươi có biết phụ thân ngươi lúc lâm chung đã nói gì với ta không? Ngươi nói dối. The film was translated and Nhóc con, narrated by M Media. dù sao ta cũng là người đầu ấp tay gối với cha ngươi. Vài ngày sau, mẹ, hôm nay tâm trạng tốt quá nha. Cuối cùng cũng có thể hạ bệ được Lâm Tĩnh rồi. Không bao lâu nữa chúng ta sẽ khôi phục lại thanh thế. Lâm Tĩnh đồng ý rồi. Mẹ mau kể cho ta nghe đi.
Lâm Tĩnh ta biết rõ mà. Mẹ vậy mà có thể hạ bệ được cô ta. Không. Trong chuyện này cũng có công của ngươi. Nhờ ngươi hiến kế, ta mới có thể nhanh chóng hạ bệ được cô ta như vậy. Vậy tiếp theo chúng ta nên làm gì? Không bao lâu nữa bọn họ sẽ tuyển chọn lại Hạ Tam gia. Ý ngươi là? Ta nghĩ đây là một cơ hội. Hy vọng ngày này sẽ sớm đến. Chúng ta bây giờ phải làm sao đây? Lo quá đi mất. Không sao đâu. Đây chỉ là khó khăn nhất thời thôi. Chúng ta sẽ nhanh chóng vượt qua thôi. Cùng lắm thì không cần di ngôn nữa. Bà ta chẳng phải đang dùng chiêu này sao? E rằng đây là lá bài cuối cùng của hai mẹ con bọn họ. Việc đã làm xong chưa? Xong rồi. Đến lúc đó chúng ta liên kết lại, khiến bọn họ trở thành Hạ Tam gia. Chúng ta sẽ có thể trở lại vị trí Thượng Tam gia. Hắn làm việc người cứ yên tâm. Ta đây không tin. Ta đây không lật đổ được một Lâm Tĩnh. Thật sự không được. Chúng ta đi tìm Thượng Tam gia, nói chuyện với hai nhà kia, để họ cùng chúng ta đạt thành nhất trí. Tiểu Trúc, ngươi có phải biết điều gì đó không? Tiểu Trúc, ngươi cứ nói đi. Ta đã dò la. Lâm Tĩnh hình như thật sự cùng Trương Thạc ở bên nhau rồi. Không được. Ta tuyệt đối không cho phép chuyện này xảy ra. Họ mà ở bên nhau, đối với chúng ta đó là một vết thương chí mạng. Mau đi giúp ta hẹn lại Trương lão gia. Tới đây. Lâm tiểu thư, mau vào. Đây là ta tặng Trương bá bá chút lễ vật bổ dưỡng. Lâm tiểu thư thật có lòng. Mau vào trong. Trương bá bá, ta tới rồi. Đợi ngươi lâu rồi đó. Mau ngồi đi. Nhìn ngươi dạo này có vẻ tiêu tụy. Có phải việc cần phải xử lý nhiều lắm không? Có lẽ là ta vẫn chưa đủ tàn nhẫn, giống như phụ thân ta, luôn giữ lại một chút thiện ý. Đó là điều tốt. Làm ăn là làm với người, cho nên đặt tâm lên hàng đầu mới là đúng đắn. Ngươi và ta cũng coi như là cùng chung số phận. Có gì cần giúp đỡ cứ nói, ta sẽ tận lực giúp đỡ ngươi. Nói đi, chuyện gì? Cảm ơn Trương bá bá. Ngươi nghe nói chuyện trọng tuyển Hạ Tam gia rồi chứ? Nghe nói rồi, sao vậy? Ta sợ mẹ kế của ta muốn lợi dụng cơ hội này quay trở lại. Cha, Lâm phu nhân và Lâm công tử tới rồi. Lâm phu nhân, Lâm công tử, chào hai người. Chúng ta đã chờ đợi từ lâu. Hôm nay có khách quý tới nhà. Trương gia ta thật vinh hạnh. Trương lão gia, hôm nay ta tới đây là có việc quan trọng muốn báo với ngươi. Ta giơ tai lắng nghe. Chuyện lớn như vậy, ngươi không thể không biết chứ. Bọn trẻ yêu đương là chuyện bình thường. Nhưng thân phận của cô ta dù sao cũng khác với Trương gia thiếu gia, thân phận không phù hợp. Hơn nữa còn lôi kéo Trương Thạc đi làm chuyện xấu. Nếu ngươi nói vậy, ta phải suy nghĩ lại. Cảm ơn. Ngươi già rồi, buồn ngủ rồi. Tiễn khách. Đôi mẹ con này thật quá đáng. Sớm muộn gì ta cũng sẽ thu phục bà ta. Đúng rồi, cái này là của gia phụ nhờ ta chuyển giao cho ngươi. Bên trong là một số hợp đồng bất động sản của Lâm gia, còn có một số dự án ở nước ngoài. Những thứ này ngươi lấy được bằng cách nào? Những thứ này đều là những dự án do bậc cha chú để lại.
Còn về đệ đệ của ngươi và kế mẫu của ngươi, bọn họ vẫn chưa đủ tầm để đạt đến đẳng cấp của thương vụ này. Chẳng qua chỉ là bọn cường hào ác bá ở Lệ Thành này thôi. Cảm ơn sự giúp đỡ của ngươi. Lâm Tĩnh ta vô cùng cảm kích. Gia phụ có lời nhắn gửi cho ngươi. Chỉ có hắn mới có thể bắt nạt nhà ngươi. Còn lại thì dù là đệ đệ của ngươi hay là kế mẫu của ngươi, hoặc là những thứ rác rưởi thượng tam gia kia, đều không thể làm hại ngươi. Trương bá bá đã buông bỏ quá khứ rồi sao? Thật ra câu chuyện thời trẻ của họ không hề đơn giản như chúng ta nghĩ. Dạo này vất vả cho ngươi rồi. Bây giờ ta chỉ muốn biết chuyện giữa cha ngươi và cha ta. Trước đây, cha ngươi và cha ta là tri kỷ từ thuở nhỏ. Đương nhiên, còn có cả mẹ ngươi. Người ngoài đồn, ba người họ là tam giác vàng. Chỉ cần ba người họ ở bên nhau thì nhất định sẽ đại phát. Ý ngươi là song thân của ta và cha ngươi, cho đến khi cả ba đều rung động, cha ngươi và mẹ ngươi cuối cùng nên duyên vợ chồng. Nhưng gia phụ cũng yêu sâu đậm phụ thân của ta. Cũng thật là. Vì vậy họ trở mặt thành thù. Cuối cùng, vậy bây giờ cha ngươi nghĩ thế nào? Gia phụ nói với ta rằng từ khi cha ngươi qua đời, ông ấy rất đau khổ. Đáng lý ra thì ngươi có nên gọi gia phụ một tiếng nghĩa phụ không? Ta chưa từng nghe nói. Sao tự nhiên lại có thêm một người nghĩa phụ vậy? Vì vậy gia phụ quyết định Lâm gia và Trương gia sẽ lại sát cánh bên nhau, giống như bọn họ của ngày xưa vậy. Nhà ngươi tuyệt đối không phải kẻ thù. Chúng ta không chỉ không phải kẻ thù, hắn còn nói với ta hãy coi ngươi như người thân. Hắn nói ngươi và mẫu thân ngươi giống nhau ý đúc. Thì ra phụ thân ta để lại cho ta nhiều thứ đến vậy. Lâm Tĩnh, ta thấy tất cả những điều này số phận đã được an bài. Chúng ta định sẵn sẽ thay đổi Lệ Thành. Xin chào Trương tổng, Lâm tổng. Lâm tổng, việc chúng ta bàn trước đó, thương vụ đó, giờ bàn một chút. Ta đến chính là muốn tìm Trương tổng để nói chuyện này. Bí mật thương mại. Chúng ta vào trong nói chuyện chi tiết. Trương tổng, ta nghĩ chúng ta có thể bắt đầu nói chuyện rồi. Lâm tổng, đối với lần hợp tác trước, vấn đề khoản tiền không được hài lòng lắm. The film was translated and narrated by M Media. Hành tung của chúng ta, đối phương luôn nắm được. Ta cũng thấy rất kỳ lạ. Tại sao bọn họ luôn biết được hành tung của chúng ta? Ngươi sẽ không nghi ngờ là ta chứ? Trương gia chúng ta rất sẵn lòng hỗ trợ ngươi báo thù. Không có. Ta đang nghĩ, có phải trong chúng ta có người của chúng? Ngươi có cách nào hay không? Chúng ta làm vậy cho ai xem chứ? Làm cho những kẻ tự cho mình là rất thông minh xem.
Trương Tổng, ta cứ tưởng ân oán giữa chúng ta có thể thông qua lần hợp tác này mà hóa giải. Nhưng ta không ngờ, ngươi vẫn không thay đổi gì cả. Ngươi nhập vai cũng nhanh quá đấy. Lâm Tổng, ta nghe nói Trương Thạc gần đây với ngươi cãi nhau khá là dữ dội. Sao ngươi biết được? Lần trước ngươi với Trương Thạc ở công ty ẩu đả, ầm ĩ cả lên, cả giới đều biết. Công ty dạo này mọi thứ đều thuận lợi. Có gì ta có thể giúp được, cứ nói với ta. Ta biết rồi. Chuyện đó chúng ta sau này tìm cơ hội khác nói với ngươi. Hôm nay cứ tập trung vào việc đấu thầu của mỗi nhà đi. Được. Trương Tổng, ta trân trọng mời ngươi hợp tác cùng ta. Nếu lần này ta thành công trúng thầu, ta sẽ cho ngươi một khoản cổ phần rất đáng kể. Hơn nữa ngươi cũng biết, Trịnh gia chúng ta và hai đại gia tộc Lâm Trương cũng thường xuyên hợp tác. Thượng tam gia các ngươi đã có 2 công ty đến tìm ta rồi. Ta đã biết. Hai nhà bọn họ vẫn luôn cho rằng ta là một tên ngốc. Nhưng ta nói cho người biết, bọn họ đều rất nham hiểm. Bọn họ trước mặt một kiểu, sau lưng một kiểu. Vậy nên ngươi cứ nghe ta, đừng hợp tác với bọn họ. Thật ra thì ta cũng không thích họ lắm. Huống hồ trong Thượng tam gia vẫn là ngươi có uy tín hơn. Tuy không bằng hai đại gia tộc Lâm Trương, nhưng nếu lần này ta trúng thầu thành công, ta nhất định sẽ giúp ngươi hạ hai nhà Lâm và Trương. Được. Ta tin ngươi. Chào mọi người. Hoan nghênh quý vị đến dự buổi đấu thầu lần này. Chúng ta sẽ đấu thầu khu đất cao cấp đường Huyền Vũ. Hồ sơ chắc hẳn mọi người đã nhận được rồi. Bây giờ xin mời mọi người bắt đầu đấu thầu. Xin chào quý vị, ta là đại diện của Trịnh Thị Tập đoàn. Mọi người đều biết, công ty chúng ta là doanh nghiệp hàng đầu của thành phố này. Trong lĩnh vực bất động sản, thị phần công ty chúng ta chiếm gần 20%. Vì vậy, công ty chúng ta có đủ nguồn lực tài chính làm hậu thuẫn. Chào mọi người, ta là người đứng đầu tập đoàn Chu Thị. Công ty ta tại thành phố này, chúng ta cũng nằm trong 10 doanh nghiệp đứng đầu và xếp hạng thứ 4. Mọi người cũng biết, tập đoàn chúng ta luôn coi trọng ngành bất động sản. Trong lĩnh vực này, bọn ta nói đứng thứ 2, không ai dám nói đứng thứ nhất. Ta dự định xây dựng một khách sạn 7 sao tại thành phố này. Chưa đến lúc người ra tay, Lâm Tĩnh đã không dám nói gì nữa rồi. Xem ra lần đấu thầu này chắc chắn thuộc về chúng ta. Chào mọi người. Ta nghĩ Trịnh Thị Tập đoàn và Chu Thị Tập đoàn rất có năng lực cạnh tranh. Khu đất này nếu giao cho họ, chắc chắn sẽ phát huy được hiệu quả tối đa vì nền kinh tế của thành phố. Cá nhân ta rất ủng hộ họ. Như Trương Tổng đã nói, Trịnh Thị Tập đoàn chúng ta sẵn sàng bỏ ra 300 triệu để mua khu đất này. Và cá nhân ta cam kết với tất cả các công ty thuê mặt bằng ở đây sẽ được giảm một nửa giá thuê. Được. Chu Thị Tập đoàn chúng ta sẵn sàng bỏ ra 400 triệu. Đừng cạnh tranh ác ý nữa. Chính ngươi cạnh tranh ác ý trước. Lúc trước chúng ta đã nói rồi. Ngươi đã quên hết rồi sao? Trương gia, ta có bằng chứng trốn thuế của mẹ con Lâm Thị. Bọn ngươi rửa tiền. Ngươi tưởng ta không biết sao? Trương Tổng, ngươi đừng nghe bọn họ, đây đều không phải người tốt. Trước đó tìm người sát hại Lâm Tĩnh, kết quả ai biết không được việc. Lần này nếu cạnh tranh thất bại, liệu có
tìm đến Trương gia các ngươi không? Ngươi, đây là để bọn họ chó cắn chó. Tiếp tục xem kịch hay ở phía sau. Chư vị, chúng ta phải đoàn kết. Mọi người bình tĩnh một chút. Các ngươi nghĩ một chút. Trương tổng, ngươi nói làm thế nào thì làm thế ấy. Như vậy, các ngươi đem chứng cứ toàn bộ đều giao cho ta. Trương gia chúng ta sẽ làm trọng tài cho ba nhà các người. Như vậy rất công bằng. Trương tổng, cái này đưa cho ngươi. Gửi qua rồi. Trương tổng, ngươi đừng nghe bọn họ, đây đều không phải người tốt. Thế này mới đúng chứ. Trương tổng, ngươi xem này. Về phần đất. Đất sao? Đất thì kỳ thực ta đã thầu cho Lâm Tĩnh rồi. Chúng ta lần này không hợp tác. Không thể cho rằng quan hệ trở nên xấu. Lâm Tĩnh, Thượng Tam gia, đến lúc nên tẩy bài rồi. Chứng cứ các ngươi mua hung thủ, chứng cứ trốn thuế, chứng cứ rửa tiền, ta hiện tại toàn bộ đều có rồi. Tiểu Bảo con gái ta, còn có thủ của phụ thân ta, các ngươi đều phải gánh chịu. Mẹ, bạn bè, ta không giúp được ngươi. Nhà ngươi nói rồi, đây chính là khảo nghiệm cho ngươi. Lão Trương đang làm gì vậy chứ?